đại gia. Mỗi một người có lòng yêu thích đều đáng được tôn trọng. Dù là anh, là tôi, hay là cậu trượt. Mong chờ lần thi đấu tiếp theo với anh. Chúc mừng cậu. Chúc mừng cậu giành được quán quân. Nghe tên à? Tiểu Bạch, phía tụi em đều đã... Strange name, amazing shows.